Cô gái quyết định chia tay chồng để tránh xa trà xanh. Nhưng trà xanh cứ như bóng ma, dọn đến ngay tầng dưới nhà cô. Nào ngờ chiếc vòng không gian đã được Giang Cảnh liên kết. Chuyện Ôn Tuyết muốn về thành phố, cậu thấy sao? Tôi nghĩ tốt nhất là đưa cậu ta về nhà họ Kim. Ôn Tuyết vốn dĩ không quen thuộc nơi này. Vậy mà cứ khăng khăng đến đây, ổn định rồi lại muốn gây rối. Cậu ta không mơ lên trời luôn đi. Lục Tiểu Lương này, ngay cả một ngôi làng nhỏ cũng không quen nổi. Vậy mà về thành phố là quen ngay được sao? Đồng nghiệp cũng chẳng thân thiết gì với mẹ con họ. Bệnh nhân mới là quan trọng, cậu ta không muốn. Chúng ta cũng đừng ép. Có khi môi trường xã hội lại khiến cậu ta bị kích động thêm. Lý Chính Vĩ cũng thở dài ngao ngán, nhưng chẳng còn cách nào khác. Ai ngờ được chồng của Ôn Tuyết trước khi hy sinh. Vào phút cuối cùng, chỉ kịp truyền đạt nội dung nhiệm vụ quan trọng nhất cho Ôn Tuyết. Mời Ôn Tuyết ra, chẳng ai biết Lục Hải Xuyên đã biết những gì. Chồng cô ấy chết ngay trước mặt. Cộng thêm nỗi sợ bị truy sát, đã khiến Ôn Tuyết bị kích động mạnh. Chuyện hôm đó, cô ấy chẳng nhớ gì nữa. Bây giờ việc chúng ta cần làm là giữ cho tình trạng của Ôn Tuyết ổn định. Hy vọng cô ấy có thể nhớ ra điều gì đó. Điều này cực kỳ quan trọng, càng nghĩ càng hiểu rõ lý do trong đó. Nhưng giờ tôi chẳng có chút thiện cảm nào với Ôn Tuyết. Để chiếu theo Ôn Tuyết, tôi đã đưa mẹ con cô ấy về nhà mình. Vậy mà Giang Cảnh lại ly hôn với tôi. Giờ Ôn Tuyết còn muốn đến đó. Đồng nghiệp của Giang Cảnh, yên tâm đi. Nếu không phải bất đắc dĩ, chúng tôi sẽ không cử cậu đi bảo vệ cô ấy đâu. Vết thương trên tay Giang Cảnh vẫn chưa lành hẳn. Dù cô ấy có muốn đi làm, Trần Tú Liên cũng sẽ không đồng ý. Vậy nên sáng hôm sau, Giang Cảnh đến công viên gần nhà tập múa. Trên ghế dài có một ông lão đang ngủ, nằm im không động đậy. Chẳng biết có phải người lang thang không. Khi cô tập xong, trời đã sáng rõ. Ông lão chẳng biết từ lúc nào đã mở mắt. Nhìn về phía Giang Cảnh, công phu cơ bản trông cũng ổn đấy. Chắc chưa tập được bao lâu nhỉ? Dạ, đúng là chưa lâu ạ. Cũng chưa lâu đâu, nhưng vẫn mạnh hơn cháu gái tôi đấy. Ông lão lấy ra một cuốn sách ném về phía Giang Cảnh. Cô giơ tay nhìn kỹ. Hóa ra là một cuốn dạy quyền pháp. Ông ơi, tốc độ và phản xạ của ông thật lợi hại. Thấy cháu có tư chất tốt, ta tặng cháu đó. Ông lão trông như không muốn nói nhiều. Giang Cảnh chỉ đành cảm ơn và nhận lấy. Khi về đến sân nhỏ, cô lại thấy bà Vương dưới lầu cười rạng rỡ, vui vẻ như vừa gặp chuyện đại hỷ. Tiểu Giang về rồi à? Sau một thời gian không gặp, trông cháu càng thêm xinh xắn thế. Bà ơi, bà gặp chuyện gì vui lớn thế à? Chuyện đại hỷ thì chưa hẳn, nhưng đúng là một chuyện tốt. Căn nhà bên cạnh nhà bà chẳng phải luôn để trống sao? Bà định để con trai bà cưới vợ rồi ở đó. Mới vừa nãy, bất ngờ có người đến hỏi thuê nhà. Bà nghĩ con trai bà tạm thời chưa cưới, nên quyết định cho thuê luôn căn nhà. Người phụ nữ đó thật hào phóng, trả tiền sảng khoái lắm. Trông cứ như từ thành phố lớn đến. Xinh đẹp lại có khí chất. Chỉ không biết thế nào, cô ấy một mình nuôi con. Xinh thế này mà chồng cô ấy cũng yên tâm để cô ấy ở một mình. Tiểu Giang, cháu có quen cô ấy không? Dạ, cháu không quen ạ. Giang Cảnh trở lên lầu, khoảnh khắc biết Ôn Tuyết có thể ở tầng dưới. Cô nghĩ ngay đến cái chết của Niệm Niệm. Dù kiếp này cô đã có khả năng bảo vệ con gái, nhưng để tránh tình huống đó tái diễn, từ khi trọng sinh, cô chẳng hề muốn dây dưa gì với mẹ con Ôn Tuyết. Giờ bình tĩnh lại, cô cũng đại khái hiểu Ôn Tuyết đến đây vì mục đích gì. Cái vòng à, xem ra Ôn Tuyết vẫn không từ bỏ, muốn lấy lại cái vòng đó. Nhưng mà, muốn lấy thì cũng phải xem cô ấy có bản lĩnh đó không đã. Ăn sáng xong, Giang Cảnh rảnh rỗi, quyết định cùng Kiều Trung Yếu và Trình Hưng Hòa đi xem nhà máy của chú ba Kiều. Như lời Kiều Gia Nghi nói, nhà máy rượu của Kiều Trường Tín rất hoành tráng, diện tích không hề nhỏ. 2 năm nay, rượu Khang Xuân bán rất chạy. Không ngờ ông chủ lại là người nhà họ Kiều. Trước khi đến, Giang Cảnh không ngờ là thương hiệu này. Nghĩ đến kiếp trước, cô từng đọc trên báo về thương hiệu này, nhưng chẳng phải tin tốt lành gì. Kiều Gia Nghi đúng là có bản lĩnh, chuyên môn gây rắc rối cho cha. Người tiếp đón mấy người là Kiều Thành Hạo, con trai Kiều Trường Tín, tuổi cũng xấp xỉ Giang Cảnh. Nghe trong nhà nói cô em này từng giành quán quân, rất mạnh mẽ và uy phong. Cậu ta còn tưởng là một cô gái vạm vỡ như Hùng Beo. Ai ngờ lại xinh đẹp thế này, chẳng thua kém bất kỳ mỹ nhân nào cậu từng gặp. Chú ơi, ba con đặc biệt dặn rồi. Dự án mở rộng nhà máy lần này sẽ dành riêng cho chú làm. Của nhà không để chảy ra ngoài mà. Chú xem khu đất nhà con chiếm, chắc cũng biết dự án này lớn cỡ nào. Chú yên tâm, tiền chúng con trả, chắc chắn nhiều hơn các công trình trước của chú. Mắt Giang Cảnh khẽ nhèo lại, nhìn ra Kiều Thành Hạo có phần nhiệt tình quá mức. Nhà họ Kiều ở Tương Giang đều là người có máu mặt. Trần Tú Liên và Kiều Trung Yếu ở cùng thành phố, dù không nghèo, nhưng với người nhà họ Kiều, có lẽ bị xem là kém cỏi. Sao lại nhiệt tình nhất tiền cho họ thế này? Điều kiện này, ai nghe cũng động lòng.
nhưng lại khiến Kiều Trung Yếu càng thêm nghi ngờ và cảnh giác. Hôm nay tôi đến không phải để xem nhà máy, mà là để từ chối công việc này. Cái gì? Chú lại từ chối? Công việc hiện tại của tôi vẫn chưa xong, không định nhận thêm việc khác. Hơn nữa, bên cậu cần gấp, nên tìm người khác nhận sớm đi. Kiều Trung Yếu thẳng thừng từ chối. Kiều Thanh Hạo vừa bối rối vừa sốt ruột. Nếu là người khác, cậu ta đã mắng toáng lên rồi. Nhưng lúc này chỉ đành năn nỉ Kiều Trung Yếu. Chú ơi, chú đừng đùa thế chứ. Ba con giữ dự án này là để dành cho chú, nên mới chưa tìm người khác. Mọi người đều là người nhà. Chỗ nào chú không hài lòng, cứ nói ra, chúng ta bàn bạc thêm. Đều là người nhà, chẳng cần khách sáo làm gì. Điều kiện các cậu đưa ra rất tốt, là vấn đề ở tôi, cậu không cần khuyên nữa. Nếu không còn chuyện gì, chúng tôi xin phép đi trước. Chú ơi, làm người không thể thất hứa chứ. Con cái chú nhận chiếc vòng vàng 70 gam ba con tặng. Coi như thay chú đồng ý công việc này rồi. Nhận đồ của người ta, phải làm việc cho người ta. Đạo lý này chẳng lẽ chú không dạy con gái chú sao? Làm ăn không thành còn lôi chuyện dạy dỗ người khác ra nói. Cậu được ai dạy dỗ mà ra nông nỗi này? Kính rượu không uống, đừng để các người hối hận. Ai nhận quà của cậu thì cậu tìm người đó mà làm việc. Không thích thì cậu cứ lấy lại. Chẳng ai cản cậu đâu. Chúng tôi đi đây, làm ăn phải có lương tâm. Nếu không sớm muộn gì cũng tự chuốc họa. Hào phóng tặng quà cho sư huynh, nhưng lại bị hiểu lầm là đôi tình nhân. Còn cô em gái thì cắt đứt hoàn toàn quan hệ với gia đình. Cô ơi, nhờ cô cầm cái cuốc cho ba con nhé. Cậu ta bất lịch sự với cô, chúng ta cũng chẳng cần khách sáo với cậu ta. Kiều Trung nghĩ đến chuyện Kiều Thành Hạo vừa nhắc về Kiều Gia Nghi, rằng cô ấy đã nhận vòng vàng, nụ cười trên mặt ông tắt ngấm. Ông tưởng Kiều Gia Nghi chỉ đơn thuần muốn tốt cho gia đình. Nào ngờ cô ấy lại nhận đồ của người khác, để thuyết phục ông làm việc này. Kiều Sơ không đồng ý là đúng. Sư huynh, anh phát hiện ra gì à? Nhà máy rượu của họ đã xây tầng 2, nhưng tôi thấy kết cấu tầng 1 không phù hợp để xây tầng 2. Huống chi, hàng hóa họ chất ở đây đều liên quan đến rượu, cần khả năng chịu tải rất lớn. Ý sư huynh là công trình của họ có nguy cơ an toàn. Là nguy cơ an toàn rất lớn. Với kết cấu chịu tải thế này, tôi nghĩ đơn xin xây tầng 2 của họ đáng lẽ không được thông qua. Ý ngoài lời, nhà máy rượu có thể đang xây dựng trái phép, nên họ mới bỏ tiền tìm người nhà. Nếu Kiều Trung yếu vì tình thân và tiền mà vội vàng đồng ý, sau này nếu xảy ra vấn đề, cha con Kiều Trường Tín sẽ không ngần ngại để ông ra làm kẻ thế mạng. May mà có các cậu ở đây. Ba là dân chuyên nghiệp, nếu quan sát kỹ, chắc chắn cũng phát hiện ra. Giờ không nhận lời, coi như tránh được một rủi ro. Nếu thực sự nguy hiểm, cũng không thể để họ tiếp tục làm bừa. Giang Cảnh không phản đối, đã biết chuyện thì không thể làm ngơ. Huống chi nhà máy rượu Khang Xuân không chỉ nguy hiểm về mặt xây dựng. Kiều Trường Tín nhận được điện thoại tố cáo từ con trai, lập tức giận dữ bùng lên. Nhưng ông không thể lập tức đến chỗ đồng nghiệp để dạy dỗ thay con trai, chỉ đành mặt mày xám xịt liên lạc với Kiều Gia Nghi. Chú ba, chú đúng là đồ không ra gì. Nhận đồ rồi mà không làm việc. Nói là ba cháu chắc chắn sẽ đồng ý. Kết quả thì sao? Tặng cháu vòng vàng, để thuê ba cháu đến khiêu khích hả? Con đánh con trai chú một trận. Em trai cháu, ba cháu đúng là chán sống rồi. Chú ba, chú bình tĩnh đã. Chắc là có hiểu lầm gì đó. Để cháu đi khuyên ba cháu thêm lần nữa. Nếu ba cháu không dẫn chị cháu đi xin lỗi. Chuyện này chưa xong đâu. Kiều Trường Tín tức giận cúp máy. Nhà họ Kiều giờ có coi trọng Giang Cảnh thì đã sao? Chẳng qua là một cô gái biết chút võ vẽ, dám khiêu khích ông thế này. Ông không ngại dạy cả nhà họ cách làm người. Bên kia, Giang Cảnh và hai người vừa về đến nhà, Trần Tú Liên đã nhận được điện thoại từ Kiều Gia Nghi. Nghe Kiều Gia Nghi khóc nức nở, Trần Tú Liên đau lòng không chịu nổi. Gia Nghi, có chuyện gì thế con? Sao lại khóc dữ vậy? Con mặt mũi mà khóc à? Từ nhỏ tôi đã dạy con không được nhận của bất nghĩa. Quân tử không tham lam, đi nhà họ Kiều một chuyến là đã bay bổng rồi. Đến chiếc vòng vàng đắt tiền thế mà con cũng dám nhận. Kiều Gia Nghi, con bản lĩnh thế, sao không cắt đứt hẳn quan hệ với chúng ta? Đi làm con cháu nhà họ Kiều luôn đi. Trần Tú Liên chưa bao giờ thấy chồng nổi giận lớn thế, nhưng khi nghe đến vòng vàng, bà nhíu mày. Cũng chẳng còn tâm trí an ủi Kiều Gia Nghi thế. Gia Nghi, con nói rõ xem con tặng quà cho chủ thím. Họ tặng lại, con không nhận được sao? Hơn nữa, con trả lại mà chú ba cũng không nhận. Chú ấy chỉ nhờ con giúp một việc nhỏ. Ba cũng kiếm được tiền. Lại tốt cho tình cảm họ hàng. Con sai ở đâu chứ? Con còn mạnh miệng nữa. Con biết đó là dự án gì không? Con biết trong đó an toàn hay nguy hiểm không?
Mà dám đẩy cả nhà ta ra như thế. Giá như con bàn bạc với chúng ta trước, bà đã không giận đến mức này. Bàn bạc thì có ích gì? Rốt cuộc bà mẹ cũng chẳng nghe con nhìn thấu rồi. Ba mẹ chỉ không thích con qua lại với nhà họ Kiều. Cố chấp, tự cao tự đại, khiến con cũng mất mặt theo. Nếu ba mẹ đã coi thường con thế, cảm thấy con làm ba mẹ mất mặt, thì từ nay con sẽ không về nhà nữa. Ba mẹ cứ xem như không có đứa con gái này đi. Dù sao ba mẹ cũng đã có một cô con gái khác. Yêu thương, thiên vị cô ấy. Cô ấy là con ruột. Còn con thì không. Vậy ba mẹ cứ giữ lấy cô con gái ấy đi. Kiều Trung Yếu và Trần Tú Liên nghe những lời này, tức đến đau cả tim. Đứa con gái nuôi hơn 20 năm lại nói ra những lời khiến người ta lạnh lòng. Con đã biết thế thì phải hiểu rõ. Ba và mẹ cảm thấy có lỗi với chị con thế nào. Chúng ta luôn xem như con ruột, chưa từng thiên vị một chút nào. Trần Tú Liên mắng xong, đầu dây bên kia không một tiếng động. Ngẩn ra một lúc, bà mới nhận ra Kiều Giang Nhi đã cúp máy từ lâu. Cô ấy chẳng nghe được gì. Trần Tú Liên im lặng, trong lòng trống rỗng. Giang Cảnh nhìn cặp vợ chồng buồn bã. Là một người mẹ, cô rất hiểu tâm trạng của họ. Con đi mua ít rau nhé. Lúc này, cặp vợ chồng chắc cần yên tĩnh một chút. Bên kia, Kiều Giang Nghi chẳng thèm nghe hết đã cúp máy. Đến khi bình tĩnh lại, nhớ lại lời Trần Tú Liên, yêu thích Giang Cảnh thế, thì từ nay đừng nhận con là con gái nữa. Cô ấy đã quyết định. Từ nay, thành phố này không còn là nhà cô nữa. Bên kia, Trình Hưng Hòa cùng Giang Cảnh ra chuyện hôm nay cảm ơn anh nhiều nhé. Chỉ là việc nhỏ, giữa chúng ta không cần khách sáo. Giờ vẫn còn sớm. Tôi nhớ phía trước có một chỗ rất náo nhiệt. Cùng đi dạo một chút nhé. Giang Cảnh nghĩ đi vòng một chút, để người nhà có thêm thời gian thở. Hơn nữa, thời gian này Trình Hưng Hòa đã giúp cô rất nhiều. Cô muốn đi dạo xem có gì phù hợp để tặng cho anh ấy. Trình Hưng Hòa không quen thuộc thành phố này. Đi theo Giang Cảnh đến chợ đồ cổ. Trình Hưng Hòa nghĩ về chợ đồ cổ Tương Giang, định về tìm hiểu thêm. Giang Cảnh liếc mắt đã thấy một chuỗi hạt tử đàn lá nhỏ. Anh xem chuỗi hạt này thế nào? Đẹp lắm, hợp với anh. Không phải, tôi muốn tặng chuỗi hạt này cho anh. Trông kích thước cũng vừa vặn. Ông chủ, cái này bao nhiêu tiền? Hai vị chắc lần đầu đến tiệm nhỏ của tôi nhỉ? Thế này đi, tôi thấy cô gái này hợp mắt. Cho giá tốt, 66 đồng, lộc phát lộc tài. Trình Hưng Hòa khẽ nhíu mày. Chuỗi hạt 66 đồng đúng là hơi đắt. Anh biết Giang Cảnh đang thiếu tiền, vì cô ấy ngày nào cũng đều đặn đi chăm chỉ đến mức không ngừng nghỉ. Nhưng Giang Cảnh lại sảng khoái trả tiền. Sư huynh, anh nhận lấy đi. Chuỗi hạt này là quà tôi tặng anh. Thời gian này anh giúp tôi nhiều quá. Tôi cũng chẳng biết anh cần gì. Thấy chuỗi hạt này hợp với anh, coi như lời cảm ơn vì đã giúp tôi. Sư huynh, anh đừng lo tôi bị hớ. Chuỗi hạt này tôi nhìn ra là tử đàn lá nhỏ. Giá này là xứng đáng. Đúng rồi, cô gái này mắt tinh thật. Hai vị, trai tài gái sắc. Nhìn là biết tình cảm rất tốt. Anh bạn trẻ, cậu có phúc đầy nhé. Cảm ơn ông chủ, chúng tôi chỉ là sư huynh sư muội thôi. Tôi chỉ đi dạo phố với sư huynh. Nào ngờ bị trà xanh bắt gặp, đoán bừa tôi cưa cẩm đàn ông. Còn báo ngay cho chồng cũ của tôi. Vậy theo ý em, là sư muội, tôi cũng có thể đối tốt với anh. Trình Hưng Hòa dừng bước, một luồng ấm áp dâng lên trong lòng. Sao thế? Em chăm chỉ nỗ lực thế, vì con mà cố gắng đến vậy. Chẳng lẽ chưa từng nghĩ đến việc tìm một người khác sao? Như thế em sẽ không vất vả thế này. Trình Hưng Hòa nhìn cô chăm chú, thốt ra suy nghĩ từ đáy lòng. Từ đôi mắt đào hoa phản chiếu hình bóng mình, Giang Cảnh dường như nhận ra điều gì. Giờ tôi chẳng nghĩ đến chuyện đó. Tôi có công việc ổn định, cũng có nhiều việc cần làm. Chẳng có tâm trí nghĩ đến mấy chuyện kia, một mình cũng thoải mái mà. Thời gian tập luyện ở võ quán, tôi được tiếp xúc với nhiều điều mới mẻ mà trước đây chưa từng biết. Tôi rất cảm ơn anh, sư phụ và các sư huynh khác vì đã dạy dỗ và giúp đỡ tôi. Với tôi, các anh vừa như bạn bè, vừa như người thân vậy. Thời gian sư huynh tập luyện ở võ quán, tôi đã được tiếp xúc với rất nhiều điều mới mẻ mà trước đây chưa từng biết. Tôi rất cảm ơn anh và sư phụ, cùng các sư huynh khác vì đã dạy dỗ và giúp đỡ tôi. Với tôi, các anh vừa là bạn bè, vừa như người thân. Có các anh bên cạnh là đủ rồi. Lời này vừa thốt ra, ánh mắt Trình Hưng Hòa khẽ lóe lên, nhìn cô chăm chú. Tiêu hóa lời cô nói, khuấy môi anh khẽ cong, xua đi chút đắng chát. Hóa ra trong lòng cô, anh chẳng có gì khác biệt. Sư huynh, thế thì tốt rồi. Chỉ cần em vui là được.
Hai người bước đi bên nhau, nhưng ít đi vài phần trò chuyện. Giang Cảnh cũng hiểu lòng vị sư huynh này, nhưng bản thân cô lại khá đặc biệt. Qua thời gian tiếp xúc, cô muộn màng nhận ra Trình Hưng Hòa dường như đối xử với cô tốt một cách quá mức. Nhìn từ giờ, phản ứng của Trình Hưng Hòa của thực xác nhận điều đó. Cô khẽ thở dài trong lòng. Không phải Trình Hưng Hòa không tốt, chỉ là kiếp này cô không muốn lặp lại sai lầm cũ. Hai người rời đi, nhưng không để ý rằng cách đó không xa có một bóng dáng quen thuộc đang lảng vảng trong chợ. Thời gian này, Ôn Tuyết hễ có thời gian là đi khắp nơi dò la về chiếc vòng. Những chỗ như chợ, cô đều đến xem có tìm lại được chiếc vòng đó không. Nhưng tìm hơn 1 tháng trời, vẫn chẳng có chút manh mối nào. Bất ngờ, cô nhìn thấy một bóng lưng rất quen. Nhìn kỹ lại, không ngờ người phụ nữ đó lại là Giang Cảnh. Mắt Ôn Tuyết dán chặt vào cổ tay Giang Cảnh. Luôn cảm thấy Giang Cảnh giữ chiếc vòng lại cho mình, rồi lừa cô rằng chiếc vòng đã bị bán. Nhưng khi cô định thần lại, Giang Cảnh và Trình Hưng Hòa đã biến mất. Ôn Tuyết cũng chẳng còn tâm trạng tìm tiếp. Vừa về nhà đã thấy Tưởng Duyệt đến. Cô bỗng cảm thấy mình như sống lại. Anh Tưởng, sao anh lại đến? Anh cũng biết Giang Cảnh có người mới rồi đúng không? Ôn Tuyết không biết chuyện Tưởng Duyệt và Giang Cảnh đã ly hôn. Cô đương nhiên không bỏ qua cơ hội nói xấu trước mặt Tưởng Duyệt. Hôm nay tôi đến chợ đồ cổ, thấy Giang Cảnh đi rất gần với một người đàn ông. Còn tặng anh ta một chuỗi hạt, tự tay đeo lên cho anh ta. Hai người nói cười vui vẻ, trông thân thiết lắm. Anh Tưởng, chẳng lẽ anh cứ để Giang Cảnh thế sao? Tôi không có ý nói xấu cô ấy. Chỉ là tôi nghĩ, dù gì đi nữa, hai người hiện giờ vẫn là vợ chồng. Cô ấy bỏ nhà đi thư giãn, cũng không nên gần gũi với người đàn ông khác thế. Ôn Tuyết nói rất nghiêm túc, như thể thật sự đang nghĩ cho Tưởng Duyệt. Nào ngờ khí lạnh trên người Tưởng Duyệt càng lúc càng nặng, sắc mặt ngày càng tối. Đã ly hôn, cô ấy có cuộc sống của cô ấy. Cô sống tốt cuộc sống của cô là được, sao phải quan tâm đến cuộc sống của cô ấy? Anh Tưởng, anh đừng. Cô sống tốt ở làng rồi, sao đột nhiên lại muốn dọn đi, đến thành phố vì Tiểu Dương? Tiểu Dương đã đến tuổi đi học. Nhưng ở làng, nhiều bạn nhỏ hay chế giễu rằng thằng bé không có bố. Tôi không muốn con chịu áp lực lớn như thế. Nó sẽ tổn thương tâm lý của con rất nhiều. Vì con, nhưng có nhất thiết phải dọn đến ngay dưới nhà Giang Cảnh không? Anh Tưởng, anh nói gì cơ? Chỗ tôi định ở, Giang Cảnh cũng ở đó sao? Tôi thật sự không biết. Hơn nữa, cô ấy là vợ anh, đâu liên quan gì đến tôi. Tôi cố ý dọn đến, gần chỗ cô ấy thì được lợi gì chứ? Ôn Tuyết trong lòng có chút khó chịu, nhưng không biểu lộ ra ngoài, vẫn giả vờ như chẳng biết gì. Cô tốt nhất là đừng có ý đồ gì. Nếu không tôi không ngại để tổ chức sắp xếp cho cô một nơi thích hợp hơn để dưỡng sinh. Anh Tưởng, anh thật sự hiểu lầm tôi rồi. Môi Ôn Tuyết khẽ động. Còn muốn giải thích thêm, nhưng Tưởng Duyệt chẳng cho cô chút cơ hội nào. Quay người bỏ đi ngay. Nhìn bóng lưng bước đi mạnh mẽ của anh ta, mắt Ôn Tuyết lộ ra vẻ oán hận và không cam lòng. Dạo xong chợ, Giang Cảnh và Trình Hưng Hòa trở về nhà. Mẹ ơi, mẹ ngồi nghỉ một lát đi, để con lo. Hôm nay mẹ cứ nghỉ ngơi cho thoải mái, để con làm cho. Về chuyện xảy ra hôm nay, cô không nói thẳng, chỉ dùng cách của mình để giúp ba mẹ nguôi ngoai. Đứa con gái nuôi hơn 20 năm, Giang Cảnh không thể xen vào. Chuyện giữa họ chỉ có thể do họ tự giải quyết. Có gì cần con giúp, mẹ nhớ gọi con nhé. Không sao đâu cô, có tôi giúp cô ấy là đủ rồi. Trình Hưng Hòa lên tiếng từ bên cạnh. Anh không phải người thiếu tinh tế, biết bầu không khí không tốt, cũng không xen vào đây. Vào bếp giúp Giang Cảnh cùng làm việc. Mọi thứ vẫn khá ổn. Sau bữa cơm, Niệm Niệm thấy ông bà ngoại vẫn buồn bã, không vui vẻ như mọi ngày. Bé lấy bút vẽ và giấy ra. Ông ngoại, bà ngoại, hai người xem, đây là lần trước chúng ta cùng đi chơi ở công viên ven sông. Cháu không chỉ nhớ mà còn vẽ ra được nữa này. Wow, kỹ thuật vẽ của Niệm Niệm lại tiến bộ rồi. Đúng là thần đồng nhỏ của nhà mình. Niệm Niệm sau này chắc chắn sẽ là một họa sĩ siêu giỏi. Ông bà ngoại đừng buồn nữa nhé. Hai người không vui, Niệm Niệm cũng sẽ buồn trong lòng. Được rồi, bà ngoại không buồn nữa. Ba có một Niệm Niệm ngoan ngoãn thế này, vui còn chẳng kịp nữa là. Kiều Gia Nghi là con nuôi hay con ruột với họ chẳng quan trọng, điều quan trọng là những kỷ niệm từng chút một qua bao năm. Họ tự nhận đã không thẹn với lòng. Còn Kiều Gia Nghi nghĩ gì, đó là việc của cô ấy. Gỡ được nút thắt trong lòng, bầu không khí cũng tốt hơn. Sáng hôm sau trời vừa sáng, cô vẫn đến công viên luyện quyền như thường lệ. Quay mắt nhìn quanh, một bóng người cũng chẳng thấy. Giang Cảnh không để tâm.
theo quyền pháp trong sách mà luyện. Vừa luyện xong, sau lưng bất ngờ vang lên một giọng nói quen thuộc. Luyện khá đấy, chỉ thiếu chút công lực. Muốn tinh thông còn cần thêm thời gian. Khi luyện công, nhớ phải giữ tâm không tạp niệm. Cảm ơn ông đã tặng tôi quyền pháp này, nhưng tôi rất tò mò. Sao ông lại đưa một quyền pháp quý giá thế này cho tôi? Người đàn ông để làm lành với vợ cũ, đến gặp Trà Xanh để nói rõ giới hạn, nhưng lại bị cô gái bắt gặp và hiểu lầm mối quan hệ. Giang Cảnh kéo sư huynh làm lá chắn. Bản bí kíp này trả lại anh nhé. Tôi đã xem gần xong rồi. Cảm ơn sư huynh, đã cho tôi học thứ quý giá thế này. Không sao, cứ để ở chỗ em trước đi. Anh giờ cũng không vội dùng. Hơn nữa, anh cũng luyện gần xong rồi, giờ chẳng cần dùng nữa. Anh để ở đây nhé. Sư huynh nhớ bỏ vào hành lý mang về. Đây là bí kíp độc môn của nhà họ Trình, nên sớm trả lại cho Trình Hưng Hòa thì hơn. Nhưng với Trình Hưng Hòa, chị cảm thấy Giang Cảnh đang muốn giữ khoảng cách với mình. Chuyến xe của anh là chiều nay. Giang Cảnh tiễn anh ra bến xe, sao không ở lại thêm vài ngày? Mới nghỉ một đêm đã đi rồi. Cảm ơn lòng tốt của em. Anh còn chút việc cần xử lý. Lần sau sẽ lại đến thăm. Hai người ra khỏi nhà. Sân viện khá náo nhiệt. Hiển nhiên là có người đang dọn nhà. Ánh mắt Giang Cảnh cũng để ý đến bóng dáng vừa bước vào với khí thế mạnh mẽ. Giang Cảnh khẽ thu ánh mắt về. Vẻ mặt lạnh nhạt, chẳng quan tâm. Tưởng Duyệt thấy Giang Cảnh và Trình Hưng Hòa đi ra từ trong nhà. Đôi mắt đen sâu thẳm của anh ta lập tức tối lại. Khí áp toàn thân bỗng thấp đi không ít. Ôn Tuyết thấy ánh mắt Tưởng Duyệt luôn dán chặt vào Giang Cảnh. Bất ngờ, cô ta bước lên vài bước. Ôn Tuyết trực tiếp gọi dừng bước chân Giang Cảnh. Giang Cảnh, đây là bạn trai mới của cô à? Hai người trông thật là trai tài gái sắc. Hợp nhau quá trời. Tưởng Duyệt và Trình Hưng Hòa đều bất giác nhìn về phía Giang Cảnh, chờ đợi câu trả lời của cô. Ôn Tuyết nở nụ cười vô hại trên môi, nhưng thực chất là đang chờ xem kịch hay. Sao? Cô ghen tị vì tôi tìm được một người vừa cao vừa đẹp trai thế này à? Hay là lại để ý đến người bên cạnh tôi rồi? Cô nói gì thế? Tôi chỉ quan tâm cô sống tốt hay không thôi. Sao lại đi giành người của cô được? Thế thì tốt, tôi còn tưởng cô có sở thích nhặt rác cơ. Khóe môi Giang Cảnh khẽ nhếch lên, ánh mắt mang theo ý châm chọc. Lời này vừa nói ra, lập tức khiến cả hai người bị tổn thương. Sắc mặt Ôn Tuyết trắng bệch trong chớp mắt. Tưởng Duyệt đứng cách đó không xa thì mặt mày xanh mét. Sư huynh, đi nhanh lên nào, kẻo lát nữa không kịp xem mất. Đã đóng kịch thì phải diễn cho trọn vẹn. Cô nói câu này, cố ý liếc nhìn Tưởng Duyệt, ánh mắt đầy vẻ khiêu khích. Giang Cảnh dẫn Trình Hưng Hòa rời đi, chỉ để lại một bóng lưng dần xa. Anh Tưởng, anh thấy chưa, tôi nói không sai mà. Dù hai người đã ly hôn, nhưng tốc độ tìm người mới của Giang Cảnh cũng nhanh quá đấy. Liệu có khi nào lúc hai người chưa ly hôn, cô ta đã qua lại với người đàn ông này rồi không? Lời này vừa thốt ra, Ôn Tuyết rõ ràng cảm nhận được không khí xung quanh lạnh đi vài phần. Anh Tưởng, cái máy giặt này nặng quá. Anh giúp tôi khiêng một chút được không? Tôi còn việc phải làm. Lát tôi sẽ gọi người khác đến giúp cô. Nói xong, anh ta sải bước rời đi, hoàn toàn không quan tâm đến Ôn Tuyết. Tưởng Duyệt vốn chẳng đến để giúp Ôn Tuyết. Anh ta sợ Giang Cảnh biết Ôn Tuyết dọn đến dưới nhà cô, là cố ý để chọc tức cô. Anh định tìm Giang Cảnh để giải thích, cũng để làm rõ mối quan hệ giữa mình và Ôn Tuyết. Anh ngờ đâu lại trùng hợp, để Giang Cảnh nhìn thấy cảnh anh ta và Ôn Tuyết ở cùng nhau. Mọi lời giải thích giờ đây đều trở nên vô nghĩa. Cô ấy đã có người mới. Cuộc sống sau này chắc chắn sẽ hạnh phúc viên mãn. Anh sẽ không làm phiền cô ấy nữa. Vừa rồi không cẩn thận lợi dụng anh một chút. Không sao đâu. Tôi không đến mức vì chuyện này mà giận em. Người vừa rồi là bạn gái mới của chồng không biết em à? Chắc là vậy. Trình Hưng Hòa cảm nhận được Giang Cảnh không thích người phụ nữ kia lắm. Thấy cô không muốn nói nhiều, anh cũng không tiếp tục hỏi thêm. Sư huynh, anh đi đường cẩn thận nhé. Mấy ngày nay vất vả cho anh rồi. Lần sau có cơ hội, tôi sẽ đến Tương Giang thăm anh. Được, tôi biết rồi. Em cũng chăm sóc bản thân cho tốt, đừng để mình mệt quá. Có gì cần giúp, nhờ nói với tôi nhất định sẽ không từ chối. Tiễn Trình Hưng Hòa xong, Giang Cảnh trở về nhà. Khi xuống dưới lầu, đồ của Ôn Tuyết đã dọn gần xong. Không thấy bóng dáng Tưởng Duyệt đâu, chỉ thấy lúc Tiểu Dương đang chơi đùa một bên. Giang Cảnh tùy ý liếc nhìn. Chắc là sau khi dọn đồ xong, Tưởng Duyệt đã đi rồi. Lúc Tiểu Dương nghe thấy động tĩnh, quay người lại thấy Giang Cảnh bước tới. Cậu bé vội đứng dậy chạy qua. Đồ xấu xa, cô định làm gì? Cậu nói xem, tôi không chỉ là đồ xấu xa, tôi còn biết đánh trẻ con nữa. Ôn Tuyết lúc đầu chỉ đứng bên cạnh xem kịch vui, giờ thấy con trai mình bị bắt nạt,
lập tức chạy nhanh tới. Giang Cảnh, cô có gì thì nhằm vào tôi, ra tay với một đứa trẻ thì tính là gì? Mẹ, người xấu này muốn đánh con. Sao chỉ cho phép cậu dọa người khác, mà không cho người khác động vào cậu? Đã có ý bắt nạt người khác, thì phải chuẩn bị tinh thần bị người khác bắt nạt. Cô là người lớn, không được bắt nạt trẻ con. Lúc Tiểu Dương nhìn khuôn mặt lạnh lùng của Giang Cảnh, đột nhiên nhớ lại, lần trước ở làng khi cô giết heo cũng là vẻ mặt này. Lập tức sợ đến tè ra quần. Con sai rồi, con sai rồi. Con không gọi cô là người xấu nữa. Giang Cảnh, dù con tôi có nói vài lời khó nghe, nhưng cô cũng không nên dọa nó thế này. Nếu dọa ra chuyện gì, tôi biết làm sao. Bà Vương nghe thấy tiếng động bên ngoài, lập tức chạy ra xem. Vừa hay thấy cảnh Giang Cảnh bắt nạt Lục Tiểu Dương. Chị Giang, sao chị lại bắt nạt trẻ con thế? Ôn Tuyết một mình nuôi con đã vất vả lắm rồi. Chị cũng là phụ nữ, một mình nuôi con. Sao lại không chứa nổi người khác? Chị xem, chị dọa đứa nhỏ thành ra thế này rồi. Ai lại đi dọa trẻ con như chị chứ? Giang Cảnh khẽ cười nhạt, liếc nhìn dáng vẻ làm bộ của Ôn Tuyết. Càng nhìn, càng thấy như chính mình bắt nạt mẹ con họ. Bà Vương hiểu lầm rồi, Tiểu Dương thích tôi lắm. Vừa nãy còn tặng tôi một món quà nữa. Nên tôi chỉ đùa với thằng bé 7 năm tá em. Vậy nên tôi chỉ đùa với thằng bé. Giang Cảnh lại mặt dày thế. Con gọi đó là đùa với trẻ con. Nhưng Lục Tiểu Dương mím môi, không dám nói gì. Giang Cảnh ánh mắt dịu dàng, giọng nói nhẹ nhàng. Ai mà tìm được lỗi của cô chứ? Ôn Tuyết trong lòng nghẹn ứ. Còn Giang Cảnh thì ngược lại, tâm trạng thoải mái, chào tạm biệt Lục Tiểu Dương rồi lên lầu. Cô tưởng mẹ con Ôn Tuyết sẽ yên phận một chút. Không ngờ lát sau, khi cô định ra ngoài đón con, Ôn Tuyết đã xuất hiện ngay trước cửa. Chị Giang, đây là chè ngân nhĩ tôi tự tay nấu. Tôi mang tặng mỗi nhà hàng xóm một phần. Trà xanh vì chiếc vòng không gian mà bám giết không buông. Dọn đến dưới nhà cô còn bôi nhọ danh tiếng cô. Không ngờ lại bị một đứa trẻ vạch trần bộ mặt thật. Đây là chè ngân nhĩ tôi tự tay nấu. Tôi thay mặt con xin lỗi vì nó vô lễ. Chị Đại Lượng, đừng chấp nhặt với một đứa trẻ. Lời nói trơn tru, không chê vào đâu được. Giang Cảnh nhàn nhạt liếc cô ta một cái. Nhìn bát chè ngân nhĩ trên tay cô ta. Chưa kịp mở lời, Ôn Tuyết đột nhiên giả vờ trượt tay. Ôi một tiếng, bát chè trên tay đổ về phía Giang Cảnh. Giang Cảnh phản ứng nhanh, lùi lại phía sau. Ôn Tuyết không đứng vững. Chè đổ lên chân cô ta, nóng đến mức mắt cô ta đỏ hoe. Cô không sao chứ? Có bị bỏng tay không? Để tôi xem giúp cô. Cô ta giả vờ quan tâm, kiểm tra cổ tay Giang Cảnh, nhưng phát hiện chẳng có gì. Sao lại không có? Không thể nào. Chắc chắn nó ở trên người cô. Cái gì không thể? Thứ gì ở trên người tôi? Ôn Tuyết chăm chăm nhìn cổ tay Giang Cảnh, hoàn toàn không để ý đến lời mình vừa nói. Sao trên người Giang Cảnh lại không có dấu vết của chiếc vòng? Nếu không lấy được không gian, không lấy được chiếc vòng, vậy sao cô ta lại thay đổi lớn đến thế? Có phải cô giấu nó đi rồi không? Tôi không biết cô đang nói gì. Tôi phải ra ngoài đây. Chỗ này nhờ cô dọn sạch sẽ nhé. Giang Cảnh chẳng thèm liếc cô ta, bước thẳng đi. Ôn Tuyết đờ đẫn nhìn cô rời khỏi trước mắt. Sau này cô ta phải sống thế nào đây? Khi Giang Cảnh đến trường, trong lớp chỉ còn lại Niệm Niệm. Mẹ Niệm Niệm, tôi có chuyện muốn nói với chị. Chị cũng biết, Niệm Niệm vốn thông minh hơn các bạn cùng lứa. Dù mấy ngày nay cháu xin nghỉ, nhưng bài vở không hề bị chậm trễ. Giang Cảnh dù biết Niệm Niệm vốn rất thông minh, nhưng nghe được lời khen từ người ngoài, cô vẫn cảm thấy tự hào vì con. Là thế này, năm nay có cuộc thi toán học dành cho học sinh toàn quốc lần đầu tiên. Chúng tôi muốn Niệm Niệm tham gia. Muốn hỏi ý kiến phụ huynh. Niệm Niệm rất có năng khiếu về toán học. Nếu cháu tham gia, chắc chắn sẽ đạt thành tích xuất sắc. Tôi chủ yếu xem ý của con. Tôi tôn trọng suy nghĩ của con. Niệm Niệm, con muốn tham gia không? Muốn á, Niệm Niệm rất muốn tham gia. Cuộc thi toán này, tốc độ học trên lớp với cháu là quá chậm. Trong lớp cũng chẳng có bạn nào giỏi bằng. Cháu rất muốn biết trình độ toán của mình. Rốt cuộc đến đâu? Giang Cảnh thấy niềm vui của Niệm Niệm, ánh mắt dịu đi nhiều. Về đến khu nhà, Giang Cảnh liếc nhìn căn nhà vừa có người mới dọn vào. Cô cúi đầu nhìn Niệm Niệm. Niệm Niệm, Lục Tiểu Dương giờ đã dọn đến dưới nhà mình. Sau này khó tránh sẽ gặp nhau. Con cố gắng tránh xa thằng bé một chút. Dù đã dọa được Lục Tiểu Dương, nhưng cô biết loại trẻ con này hay bắt nạt kẻ yếu. Cô sợ thằng bé sẽ lén lút bắt nạt Niệm Niệm. Niệm Niệm rất thông minh. Giang Cảnh vừa nói thế, cháu đã hiểu ý mẹ muốn nói gì. Mẹ ơi, mẹ yên tâm. Con sẽ không qua lại với cậu ta đâu.
Sau này có chuyện gì vui hay buồn, cũng phải nói ngay với mẹ nhé. Mẹ mãi mãi là người lắng nghe con. Con biết rồi ạ. Mẹ yên tâm nhé. Còn nữa, nếu có ai bắt nạt con cũng phải biết tự bảo vệ mình. Mấy chiêu phòng thân mẹ dạy, con đã thuộc hết chưa? Nhất là khi gặp Lục Tiểu Dương bắt nạt con có thể thẳng tay dạy cho cậu ta một bài học. Mẹ yên tâm, con sẽ không để ai bắt nạt mình đâu. Con là tiểu lực sĩ do mẹ sinh ra mà. Hễ có thời gian, con sẽ luyện các chiêu phòng thân mẹ dạy. Sức mạnh của con giờ đây, còn lớn hơn cả sức của mấy bạn nam trong lớp nữa đó. Ngoài giờ thể dục, các môn học khác của con cũng luôn đứng đầu lớp đó. Bảo bối nhà mình đúng là giỏi giang. Ôn Tuyết từ xa đã thấy hai mẹ con, ánh mắt trầm xuống. Niệm Niệm, con đi học về rồi à? Giang Cảnh thấy Ôn Tuyết, lông mày nhíu lại, chỉ muốn con gái tránh xa cái chổi quét này. Cô mua cho con ít đồ ăn vặt đây. Hy vọng con không chê. Cô ta cầm một túi đồ ăn vặt, trông cũng tốn không ít tiền. Bà Vương đi mua đồ, vừa hay thấy cảnh này. Hai người quen nhau từ trước à? Dạ, đúng thế bà Vương. Cô còn mang chút quà nhỏ cho cháu trai nhà bà đây. Bà Vương nghe vậy, mới nhận ra Giang Cảnh và Ôn Tuyết quen nhau. Chả trách bà cứ thấy, mỗi lần hai người gặp nhau, cứ có gì đó không giống bình thường, trông rất thân quen, nhưng lại như có chút đối địch. Nhưng mà, thấy Ôn Tuyết giờ mua đồ cho con gái Giang Cảnh, bà nghĩ chắc mình nghĩ nhiều rồi. Cảm ơn cô đúng là chu đáo. Còn nhớ đến cháu trai nhà tôi. Nhà nào cưới được cô làm dâu, thì đúng là có phúc lớn. Không có gì đâu, đều là hàng xóm cả. Chuyện nên làm thôi. Ôn Tuyết nở nụ cười dịu dàng. Giọng nói mềm mại, dễ nghe, chủ động tặng quà, quan tâm mọi người, khiến không ít người có thiện cảm với cô ta. Chị Giang, Niệm Niệm vẫn là trẻ con. Thỉnh thoảng ăn chút đồ vặt cũng không sao đâu. Chị đừng quá nghiêm khắc với cháu. Chị Giang, không phải cô chê chị đâu. Chị ngày nào cũng đi làm từ sáng đến tối. Nghe nói mấy hôm trước còn chạy ra tỉnh khác. Phụ nữ có gia đình, không ở nhà chăm con, cứ chạy lung tung ngoài đường làm gì? Cô ơi, cảm ơn lòng tốt của cô. Nhưng con nghĩ để anh Tiểu Dương ăn sẽ thích hợp hơn. Không sao đâu. Niệm Niệm, cô biết mẹ con bình thường không cho con ăn đồ vặt. Giờ có bà Vương làm chứng cho con. Thỉnh thoảng ăn một chút cũng không sao đâu. Nhưng thật sự không cần đâu ạ. Con cứ nghe cô đi. Nhưng như thế này thì tốn kém cho cô quá. Hồi đó cô dẫn anh Tiểu Dương đến ở nhà chúng con. Chẳng phải để tiết kiệm tiền sao? Bà còn bảo con phải thông cảm cho cô và anh Tiểu Dương. Con đặc biệt nhờ con và mẹ nhường phòng lớn hơn cho cô nữa. Cô ơi, sao giờ cô lại dọn ra ngoài? Có phải ở không quen không? Lúc đó chỉ là ở tạm thôi. Con hiểu rồi. Có phải vì con và mẹ đi rồi, bà bảo cô làm việc nên cô mới dọn ra không? Giọng nói non nớt mang theo vẻ ngây thơ tò mò, nhưng lại khiến ánh mắt mọi người nhìn Ôn Tuyết thay đổi. Sắc mặt Ôn Tuyết cũng trở nên xanh mét, có chút lúng túng. Con nói bậy gì thế? Không phải vì lý do đó đâu. Thế là vì sao à? Nói thế thì chuyện mẹ con và bố ly hôn, chẳng lẽ là vì cô sao? Ba hiểu lầm rồi, tôi là thân nhân liệt sĩ, chỉ tạm ở nhà anh Tưởng thôi. Không phải như mọi người nghĩ đâu. Tôi cũng không ngờ mọi người lại hiểu lầm lớn thế này. Nếu biết trước sẽ bị hiểu lầm, thì lúc đó tôi đã không đến ở nhà họ Tưởng rồi.